Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm giò thủ, còn gọi là giò xào, để chuẩn bị đón năm mới thôi các bạn ơi. Có nhiều cách khác nhau để làm ra thành phẩm giò thủ ngon, nhưng hôm nay chúng ta sẽ làm theo cách đơn giản nhất. Đặc biệt không cần khuôn ép, bao ni lông, thậm chí không cần khéo tay vẫn cho ra những cây giò thủ dẻ ngon, tròn đều hoàn hảo một cách dễ dàng. Nào chúng ta cùng vào bếp để tìm hiểu cách làm này nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cắt hành tím lát to như thế này. Gừng mình cũng cắt lát luôn để chút mình luộc tai heo ha. Còn hành và tỏi này thì mình sẽ cắt cho vô cối để xay nhuyễn nha các bạn. Các bạn cũng có thể băm ra. Phần tiêu hạt thì mình cho vô chảo rang sơ. Khi nghe mùi thơm là được ha. Mình pha sẵn gia vị cho các bạn dễ ướp nè. Gồm có nửa muỗng cà phê muối, 3 muỗng canh bột nêm gà, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh rưỡi đường, 1 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng canh bột tỏi, nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương, 1 muỗng canh rượu mai quế lộ hoặc là rượu nấu ăn cũng được. Nếu không có cũng không sao nha các bạn. Để cho giò thủ được giòn thì mình sử dụng tai heo. Tai heo ở đây người ta đã cắt lấy phần trên, chỉ còn phần vành tay gân như thế này nè các bạn. Ở Mỹ thì mình chỉ mua được vậy thôi à. Ở Việt Nam các bạn dễ tìm mua tai heo ngon ha. Ở đây mình cũng không mua được mũi heo luôn. Vì thế nên mình đã sử dụng thêm phần thịt bắp giò trên để có thêm phần da, tăng thêm độ kết dính cho giò thủ. Các bạn có thể thay thế bằng thịt nạc dăm hoặc lưỡi heo, thêm một ít da heo nữa là được ha. Phần lỗ tai heo và phần thịt này mình đã rửa sạch với muối và giấm pha loãng. Bây giờ mình sẽ lóc cái bắp giò này ra. Phần da này mình sẽ luộc chung với lỗ tai heo. Còn cái phần thịt giò này mình cắt thành miếng nhỏ để chút mình xào chung với tai heo ha. Các bạn có thể thay thịt giò này bằng thịt nạc vai, nạc dăm, nạc lưng hoặc là lưỡi heo tùy thích nha. Mình cắt miếng nhỏ vừa như thế này ha. Cắt xong thì mình cho hết vào tô để ướp luôn nè. Cho vào 1/3 lượng gia vị đã trộn sẵn lúc nãy đó. Rồi mình dùng tay trộn đều. Trong khi chờ thịt thấm, mình sẽ đi luộc cái tai heo này nha các bạn. Cho nước nóng vào nồi nè. Rồi mình cho tai heo vào. Cho hành tím, quế, hồi vào cho thơm. Khi nước sôi mạnh, các bạn hớt bọt cho sạch ha. Xong rồi hạ lửa trung bình và mình luộc cho tai heo mềm nha. Sau 30 phút mình dùng đũa xăm thử phần dày nhất của tai heo. Mềm rồi các bạn. Mình vớt ra cho vào thau nước lạnh để tai heo săn lại và không bị đen ha. Phần tai heo đã nguội bớt, mình cắt ra luôn ha. Cắt to to một chút để tai heo được giòn hơn nha các bạn. Cắt xong thì mình cho qua thố để ướp luôn nè. Mình cho hết phần gia vị còn lại vào đây. Dùng tay bóp đều cho tai heo ngấm. Như vậy khi xào sẽ ngon hơn nha. Nấm mè
mèo mình ngâm nở và rửa sạch. Xếp lại và cắt dày khoảng 1 cm như thế này. Bây giờ mình chuẩn bị để xào giò nha các bạn. Cho vào chảo 3 muỗng canh dầu. Cho hành tỏi xay vào phi lên cho thơm. Khi thấy hành tỏi săn lại và hơi chuyển vàng là được nha. Mình đừng có để cháy nha các bạn. Vàng nhẹ như vậy là được rồi nè. Mình nhanh tay cho thịt đã ướp lúc nãy vào xào với lửa lớn. Xào cho đến khi thịt săn lại và vừa chín tới thì mình tiếp tục cho tai heo vào. Tiếp tục xào khoảng 10 phút. Lúc này cho vào hơn nửa chén nước và tiếp tục xào đều. Khi trộn cảm thấy nặng tay là tai heo bắt đầu ra nhựa rồi đó các bạn. Mình cho nấm mèo vào sau cùng và mình xào thêm 5 phút nữa cho nấm chín nha. Xong rồi mình tắt bếp và cho thêm 1 muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê tiêu xay và tiêu hạt mình cho vào luôn ha. Bây giờ mình gói chả nha các bạn. Hôm nay mình dùng 2 cái ống này để làm nè. Mình tận dụng bao bì đựng bánh snack khoai tây đó, làm rất là dễ luôn các bạn. Bên trong ống này có một lớp giấy nhôm nên mình không phải lót thêm màng bọc thực phẩm nữa. Rất tiện và còn vệ sinh nữa các bạn. Các bạn dùng bao bì nào cũng được nha, vuông hoặc tròn đều được, miễn sao có độ cứng là được à, bảo đảm sạch sẽ nữa nha. Bây giờ mình dồn một ít vào nè. Sau đó mình dùng cái chày này ép xuống, rồi lại dồn tiếp, rồi nén cho dẻ ha. Đến khi nào đầy ống rồi thì mình dùng một cái miếng ráp nhựa bọc lại và đậy nắp lại. Mình tiếp tục dồn ống thứ hai. Nhưng mà không đủ chả, ống này chưa đầy thì các bạn cho vào bên trong miếng ráp nhựa. Sau đó dùng giấy bếp vo lại cho vào đầy ống rồi mình ép xuống và đậy nắp lại. Dùng vật nặng mình đè lên trên. Vậy là xong rồi. Mình cho vào tủ mát chờ 4 tiếng sau là dùng được nhé các bạn. Sau 4 tiếng mình lấy thành phẩm ra cho các bạn xem nè. Mình mở nắp ra, cắt đầu bên này. Sau đó mình dùng một cái chày đẩy ra rất là dễ dàng luôn. Mình cắt khoanh ra, các bạn nhìn khoanh giò dẻ chắc không thua gì gói bằng màng bọc thực phẩm hoặc là lá chuối. Cây giò có hình trụ tròn hoàn hảo luôn. Thấy dễ không các bạn? Mình ăn thử nha. Chả thơm, rất giòn, vị vừa vặn lắm.
có thể chấm thêm với muối tiêu chanh cho đậm đà hơn. Ăn kèm với dưa món, kim chi hoặc các loại dưa chua đều ngon và hấp dẫn. Chúc các bạn làm món giò thủ thật ngon và dễ dàng cho ngày Tết này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.